Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn trang trí một chiếc bánh kem tạo hình mặt thú 3D với đuôi cơ bản 232. Mình sẽ chuẩn bị những màu sau: màu đen đậm, màu ghi đậm, màu ghi nhạt, màu trắng và màu hồng. Với một chiếc bánh đường kính 18cm, chiều cao 10cm, mình sẽ chia làm 4 phần như thế này. Sau đó các bạn sẽ dùng phần bên dưới chúng ta lại chia làm đôi để chúng ta đánh dấu vị trí miệng, mũi. Mình sẽ vẽ một hình vòng cung như thế này và tạo một hình chữ V để đánh dấu vị trí mũi được chính xác nhất. Sau đó ở một nửa phần này thì mình sẽ đánh dấu hai mắt. Nó sẽ nằm ở giữa cái khoảng cách này. Tiếp tục mình sẽ bơm một lớp kem cao lên một chút như thế này. Sau đó dùng bay trà láng hoặc dao trà láng nhỏ, mình sẽ vuốt xuống để tạo một cái hình hột tháp thấp thôi, không cần quá cao. Bởi vì cái bánh này mình sẽ tạo hình mặt con chó, đây là cái phần mõm con chó, cho nên mình muốn làm nổi nó lên thì nó sẽ tạo cái cảm giác 3D hơn. Sau khi tạo hình xong thì mình sẽ đánh dấu cố định lại các vị trí để tránh quá trình mình bơm lông của con chó này nó bị nhầm lẫn. Mình sẽ đánh dấu lại như thế này, và tất cả những cái vị trí này thì mình đánh dấu để lát nữa mình bơm các màu kem khác nhau. Phần trên trán này mình cũng đánh dấu lại để mình sẽ bơm một cái đốm ke lông màu sáng ở trên trán của con chó. Đây là đuôi bắt kem 232, các bạn thường sử dụng để bơm cỏ hay là bơm lông động vật. Trước khi bơm thì các bạn hãy đánh dấu vị trí hai mắt của nó trước để tránh cái quá trình bơm mình bị đẩy kem vào đấy thì khi các bạn bơm mắt nó không được tròn. Sau đó thì mình sẽ kéo cái phần lông xuống tận dưới cổ để nó tạo hình một cái yếm. Bởi vì ở cái phía trước này là cái màu lông của con chó nó rất là sáng, cho nên mình đánh dấu lại để khi bơm mình không bị bơm lẫn vào và nó sẽ được cân đối hơn. Bây giờ mình sẽ dùng đuôi 232 để mình bơm. Các bạn lưu ý là hãy bơm lớp xếp lên lớp, từ thấp lên cao. Khi các bạn bơm lớp xếp lên lớp như thế này thì các bạn sẽ thấy là tất cả những cái phần chân đuôi nó hở ra, nó xấu mà cái đoạn ban đầu các bạn bắt ấy, thì cái lớp kem sau nó sẽ che bớt đi, thì nó sẽ che được những khuyết điểm. Mình cứ lặp lại những cái thao tác này cho đến khi nó hết cái phần lông màu đậm. Các bạn bơm càng đều tay thì cái bánh của mình khi tạo hình xong nó càng đẹp nhé. Mình sẽ đánh dấu trước những vị trí có màu đậm như thế này để lát nữa mình tránh bơm đè lên. Thế là đã xong phần kem màu đậm. Mình sẽ bơm một lớp kem màu ghi nhạt hơn lên những cái vị trí mà mình đã đánh dấu. Và các bạn quan sát là trên cái khuôn mặt con chó 3D này thì các chi tiết của nó đều đối xứng với nhau. Kem màu trắng mình sẽ bơm lên sau. Các bạn nhớ là cứ bơm lần lượt từng lớp một, tránh trường hợp là các lớp kem nó bị chèn vào nhau thì nó rất là xấu. Cho nên các bạn nên bơm lần lượt như thế này. Toàn bộ phần còn lại sẽ là phần lông trắng. Mình sẽ bơm một cái vòng tròn quanh cái mõm của con chó trước để nó
tạo cái độ nổi 3D. Với cả là khi các bạn đã bơm như thế này thì các bạn sẽ cố định được cái vị trí của cái mõm. Sau đó thì mình sẽ bơm những phần lông ở yếm còn lại. Sau khi bơm xong như thế này rồi, nếu các bạn muốn cái miệng của con chó, phần móng của con chó nó nổi lên hơn thì các bạn có thể bơm thêm một lớp nữa. Vậy là đã xong phần bơm lông rồi. Mình sẽ bơm cái mắt của con chó nó đầy hơn lên một chút. Thì cái phần mắt này các bạn có thể sử dụng kem màu đen hoặc là sô-cô-la, thì các bạn cũng đều có thể làm được cái chi tiết này. Sau đó các bạn sẽ sử dụng đuôi bóp kem màu ghi, các bạn cắt 1mm để chúng ta sẽ tạo hình cái miệng. Tương tự cái lưỡi cũng làm như vậy. Sau đó mình sẽ dùng màu đậm hơn, mình tô nhẹ lại một lần. Các bạn quan sát là thấy các chi tiết trên khuôn mặt của con vật nó đều đối xứng nhau. Mình sẽ dùng kem trắng để mình bơm một chút những cái tia sáng ở mắt, thì trông con chó của mình nó sẽ dễ thương hơn. Bây giờ mình sẽ đi làm tai nhé. Mình sẽ chuẩn bị 2 cái que xiên và một tờ giấy nến như thế này. Sau đó dùng sô-cô-la thanh quay lỏng. Mình sẽ bơm một hình tam giác. Có đáy của hình tam giác khoảng 4cm. Đối với cái bánh kem đường kính 18cm thì mình sẽ làm cái tai khoảng 4cm như thế này, thì nó sẽ cân đối. Các bạn nếu mà làm nhỏ quá hay là to quá thì nó cũng không đẹp. Các bạn hãy bơm một hình tam giác cân nhé. Sau khi bơm được một độ dày ưng ý thì các bạn hãy bảo quản lạnh. Sau đó thì hãng lấy ra. Mình sẽ lật mặt trái lại để cắm vào tai, bởi vì nó sẽ giúp đỡ cái tai của con chó nó dễ hơn. Tiếp sau đó thì mình sẽ bơm một lớp kem đậm ở cái viền hai tai. Sau lớp màu đậm sẽ là một lớp kem màu trắng. Như vậy là mình đã hoàn thiện cái phần tai chó. Nếu các bạn muốn con chó của mình nó điệu hơn một chút, nó nữ tính hơn một chút thì các bạn hãy thêm một chút màu hồng vào trong thế này. Nếu các bạn muốn bắt thêm những bông hoa thì hãy sử dụng đuôi bắt kem 102 hoặc là 103 hoặc 104, tùy theo kích thước các bạn muốn bông hoa lớn hay nhỏ. Mình sẽ xếp một khóm hoa nhỏ nhỏ lên phần tai của con chó để cho cái hình của mình tạo hình xong trông nó điệu đà hơn. Sau
đó mình sẽ dùng túi bó kem màu xanh lá cây, cắt hình chữ V để mình bơm những cái lá nhỏ nhỏ. Như vậy là đã hoàn thiện rồi đấy. Các bạn cùng quan sát cái thành phẩm của mình nhé. Đối với cái bánh kem tạo hình mặt thú này chỉ cần sử dụng kỹ thuật bơm đuôi cơ bản thôi, nhưng các bạn đã có thể làm được những chiếc bánh rất là đặc biệt. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Nếu các bạn thấy video bổ ích, hãy like, chia sẻ kênh. Và nếu chưa đăng ký kênh thì các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ Hải Nguyễn ra những video tiếp theo nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Hẹn gặp lại các bạn trong các video sau.